Tiêu Chiến đã rơi nước mắt. Tại buổi ra mắt, anh đã xúc động chỉ vì một lời bình luận của khán giả, và bố mẹ anh đã âm thầm ủng hộ anh. Ngày 6 tháng 12 năm 2025, tại buổi ra mắt phim All About Love, nam diễn viên chính Tiêu Chiến bất ngờ mất kiểm soát cảm xúc và lau nước mắt sau khi nghe cha của một khán giả nói, một gia đình phải trọn vẹn. Khoảnh khắc này nhanh chóng làm lu mờ chủ đề của chính bộ phim, bởi điều khiến Tiêu Chiến suy sụp có lẽ không phải là cốt truyện mà là hai khán giả đặc biệt trong số khán giả, cha mẹ anh. Máy quay lia qua người cha, đeo kính đọc sách thỉnh thoảng phản chiếu ánh sáng lờ mờ của dạp hát. Mẹ anh trông có vẻ hơi lo lắng, chắp hai tay vào nhau, nắm chặt chiếc túi mà con trai bà đang ủng hộ như một kỷ vật. Buổi lễ này, vốn được dự định là một điểm nhấn trong sự nghiệp của anh, đã được thổi bùng lên một chút ấm áp gia đình chân thành bởi sự xuất hiện lặng lẽ của bố mẹ anh, kẻ xâm nhập, và hai hệ thống thời gian. Tại buổi ra mắt, bố mẹ Tiêu Chiến bước vào qua một lối đi bí mật và được người đại diện của anh đích thân đón tiếp, cùng với các nhân viên khác. Thái độ thận trọng của họ dường như lạc lõng giữa thế giới đầy sao được kiểm soát nghiêm ngặt bởi máy quay và luật lệ. Họ trông giống như một cặp kẻ xâm nhập, rụt rè. Đối với Tiêu Chiến, đây chính là sân nhà nơi anh đang tuyên bố sự lột xác từ trẻ con thành diễn viên trưởng thành, với kiểu tóc mới, chín chắn và phong thái điềm tĩnh. Tuy nhiên, chiếc kính đọc sách của người cha đã trở thành một lời tuyên bố im lặng từ một chiều không gian khác. Chúng biểu thị một sự thay đổi chậm chạp và không thể đảo ngược, trong khi người con trai đang chạy hết tốc lực, cha mẹ đương nhiên già đi. Sự biến đổi lần đầu tiên của người con trai tương ứng với lần đầu tiên người cha cần đến kính để nhìn rõ mình trên màn ảnh. Hai hệ thống thời gian song song này đã hội tụ trong khoảnh khắc ngắn ngủi và tàn khốc vào đêm công chiếu. Từ Mạc Đức Hiền đến Tiêu Chiến, những vấn đề gia đình trên và ngoài màn ảnh. Trong cuộc sống nhàn hạ, Tiêu Chiến vào vai Mạc Đức Hiền, một chàng trai khỏe mạnh chiến đấu để bảo vệ gia đình và tổ ấm. Ban đầu, đạo diễn Khổng Thịnh lo lắng Tiêu Chiến quá đẹp trai, nhưng cuối cùng lại bị lay động bởi vẻ giản dị trong đôi mắt anh, tin rằng nó phù hợp với phẩm chất lập dị nhưng yêu nước của nhân vật. Để nhập vai tốt hơn, Tiêu Chiến đã điều chỉnh vóc dáng, giảm cân, tạo vết chai trên tay và dành 3 tháng học ghép mộng truyền thống và tiếng địa phương Nam Kinh. Khi diễn giải nhân vật của mình trên phim trường, anh chia sẻ rằng động lực cốt lõi đằng sau sự chuyển mình của nhân vật từ sinh tồn đơn thuần sang nổi loạn chính là gia đình là trên hết. Trong vở kịch, Mạc Đức Hiền chiến đấu đến chết vì gia đình hư cấu của mình. Ngoài đời, Tiêu Chiến đã rơi nước mắt trên phim trường vì một câu thoại về gia đình ngoài đời. Sự liên văn bản giữa vở kịch và hiện thực này khiến anh rơi nước mắt không chỉ vì cốt truyện mà còn vì những cuộc đoàn tụ gia đình lộn xộn kéo dài trong kịch bản cuộc đời mình do công việc, sự đón nhận của giới phê bình và thành công phòng vé, sự tương phản rõ rệt giữa sự đón nhận của một bộ phim và thành tích phòng vé của nó. Buổi ra mắt Cuộc Sống Nhàn Hạ là một sự kiện quy tụ dàn sao đình đám với sự tham dự của các khách mời như Quan Hiểu Đồng và Lưu Mẫn Đào, và bộ phim đã nhận được vô số lời khen ngợi. Khán giả khen ngợi nhịp phim xuất sắc, nhiều nút thắt trong cốt truyện, sự pha trộn giữa hài hước đen tối và những khoảnh khắc cảm động, gọi đây là phiên bản kháng Nhật của Phải Sống. Bộ phim được biên kịch Lam Tiểu Long thực hiện trong 9 năm và đạo diễn Khổng Thịnh chỉ đạo, là tác phẩm điện ảnh đầu tiên của Daylight Entertainment, tự hào với chất lượng sản xuất hàng đầu. Tuy nhiên, sự đón nhận nồng nhiệt này lại hoàn toàn trái ngược với thực tế khắc nghiệt của thị trường. Ngay trong ngày đầu công chiếu, bộ phim đã vấp phải sự cạnh tranh gay gắt từ Zootopia 2. Bộ phim đã đạt doanh thu phòng vé gần 3 tỷ nhân dân tệ. Mặc dù doanh thu đặt trước vượt quá 120 triệu nhân dân tệ, Cuộc Sống Nhàn Hạ vẫn chật vật thu hút khán giả sau khi ra mắt, thậm chí còn bị sụt giảm thứ hạng phòng vé và bị phát hiện vé viết tay bị cáo buộc là vé giả. Các nền tảng Maoyan và Lighthouse ban đầu dự đoán tổng doanh thu phòng vé của phim chỉ đạt 332 triệu nhân dân tệ và 408 triệu nhân dân tệ. Điều này dường như không phù hợp với mức đầu tư và sự đón nhận của giới phê bình dành cho bộ phim. Halo và xe đầu, nỗi lo lắng về bản sắc của những ngôi sao hàng đầu với tư cách là người bình thường. Trong bài phát biểu của mình, Tiêu Chiến cho rằng tất cả là do gen di truyền từ cha mẹ, tự nhận mình là một người bình thường 60%. Câu nói này, ở một mức độ nào đó, có phần khiêm tốn nhưng cũng có thể phản ánh chân thực cảm xúc của anh. Dưới hào quang và áp lực to lớn của việc trở thành người nổi tiếng hàng đầu, thân phận người bình thường đã trở thành nơi ẩn náu về mặt tâm lý, và cha mẹ chính là sợi dây liên kết mạnh mẽ nhất giữa anh và thế giới bình thường ấy. Sự xuất hiện của cha mẹ anh, bất kể họ có thoải mái với bối cảnh đó hay không, đều đóng vai trò như một kiểu hiệu chuẩn, bản sắc. Vào khoảnh khắc đó, công chúng không nhìn thấy một ngôi sao tự tin, mà là một người con trai lo lắng cho sự thoải mái của cha mẹ mình trong một môi trường xa lạ. Một người đàn ông ngay lập tức cảm động trước những lời nói âu yếm giản dị nhất của gia đình. Sự thiết lập lại ngắn ngủi này có lẽ quý giá hơn bất kỳ nhân vật phòng vé nào đối với anh. Những chiếc kính đọc sách được cất đi sau buổi công chiếu, liệu chúng giống như một lời nhắc nhở nhẹ nhàng về dòng thời gian,
hay một minh chứng thầm lặng cho những giá trị gia đình đằng sau thành công trong sự nghiệp. Khi một bộ phim về những người bình thường bảo vệ tổ ấm của mình chứng kiến nam diễn viên chính bật khóc ngoài đời thực vì sự hiện diện của gia đình, liệu chúng ta có xúc động bởi tình cảm gia đình hay chúng ta đang vô tình tiếp nhận một thực tế được dàn dựng kỹ lưỡng? Nếu sự ủng hộ của gia đình là nguồn tự tin lớn nhất của một ngôi sao, thì làm sao chúng ta có thể đo lường được sự đồng hành thầm lặng và sự chờ đợi lâu dài đằng sau sự tự tin đó? Nếu Tiêu Chiến có thể giành giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai diễn Tang Hải trong Truyện Tang Hải, thì anh cũng có thể giành giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai diễn Đức Hiền trong Cuộc Sống Nhàn Hạ. Như chúng ta đã biết, nhân vật Tang Hải trong Truyện Tang Hải là một nhân vật phức tạp và đa diện, với những tính cách khác nhau cho mỗi đối thủ, khiến anh trở thành một nhân vật khó thể hiện. Tuy nhiên, Tiêu Chiến vẫn thành công trong việc thổi hồn vào nhân vật bằng diễn xuất tuyệt vời và tinh tế của mình, khiến nhân vật trở nên sống động. Sau đó, trong Cuộc Sống Nhàn Hạ, chỉ một đoạn trailer đã gây chấn động toàn bộ Internet. Diễn xuất của anh ấy xuất sắc đến mức bạn có thể nhầm lẫn anh ấy với Tiêu Chiến. Điều này hoàn toàn khác với Giang Hai, điểm mạnh nhất của nam diễn viên nằm ở sự đa năng của vai diễn. Thật không thể tin được, cách khắc họa nhân vật thật tuyệt vời. Anh ấy đã lột tả hoàn hảo nỗi kinh hoàng và tuyệt vọng khi đối mặt với lính Nhật, sự căng thẳng khi anh nghiến răng, những mạch máu nổi lên trên cổ và thậm chí cả chuyển động ở háng. Khán giả đều vô cùng căng thẳng khi xem cảnh đó. Chỉ riêng đoạn giới thiệu cũng đủ để đưa khán giả vào thời kỳ chiến tranh đó, khắc họa cuộc đấu tranh và kháng cự sau khi bị mắc kẹt trong tình huống tuyệt vọng. Phản hồi từ khán giả gần như nhất trí cho rằng bộ phim để lại dư vị sâu sắc. Suy ngẫm về những chi tiết, nhiều đoạn thoạt đầu có vẻ buồn cười hóa ra lại vô cùng đau lòng. Nhiều câu thoại rất kinh điển, gợi nhiều suy ngẫm và khơi gợi suy nghĩ. Chẳng hạn như câu, những người trốn thoát khỏi Nam Kinh vẫn còn mang trong mình một chút may mắn. Điều này thật sự rất đau lòng. Người bình thường đều cho rằng Cuộc Sống Nhàn Hạ là một bộ phim hay. Từ đội ngũ sản xuất, diễn xuất của diễn viên, trang phục, đạo cụ đến vô số câu thoại ẩn dụ đều đáng xem đi xem lại. Chưa kể đến lòng yêu nước được thể hiện qua góc nhìn của người bình thường. Không hề có chút giáo điều nào. Toàn bộ trải nghiệm được để khán giả tự cảm nhận và thưởng thức, và nó càng trở nên tuyệt vời hơn qua mỗi lần xem. Như thường lệ, Lam Tiểu Long đã mang đến một tác phẩm xuất sắc, không hề có khoảnh khắc nhàm chán, anh ấy chỉ đơn giản trình bày sự thật, để khán giả tự lý giải. Một tác phẩm xuất sắc và những ẩn dụ thì vô cùng tinh tế. Diễn xuất của Tiêu Chiến trong phim xứng đáng với giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất không chỉ vì khả năng biến hóa hoàn toàn vai diễn và khắc họa nhân vật thành công, mà còn vì kỹ năng diễn xuất độc đáo và lôi cuốn của anh. Chuỗi chuyển biến cảm xúc ở đây thật đáng kinh ngạc. Nghĩ lại câu trước, ai mà có vợ như thế chứ, khiến tôi tự hào quá. Hơn nữa, diễn xuất sinh lý và cảm xúc mạnh mẽ gần như là vùng an toàn của Tiêu Chiến. Biểu cảm run rẩy, co giật trên mặt khi đối mặt với lính Nhật, cùng khả năng phản kháng của anh thật sự rất đáng kinh ngạc. Người hâm mộ nói rằng cảnh rơi nước mắt này có thể được coi là một trong những khoảnh khắc đáng nhớ nhất của Tiêu Chiến trên màn ảnh rộng. Tại sao chỉ có một? Bởi vì tôi tin rằng sẽ còn rất nhiều khoảnh khắc kinh điển khác trong cuộc đời anh ấy.